Quý vị và các bạn thân mến, Pò Hèn là nơi ghi lại những giây phút chiến đấu anh dũng, hào hùng của quân và dân ta, trận chiến bảo vệ cho chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc. Ngày 17 tháng 2 năm 1979 đã đi vào lịch sử Việt Nam như một khúc ca bi tráng về tinh thần anh dũng, bất khuất, kiên trung của những người con nơi địa đầu đã không tiếc máu xương, sẵn sàng hy sinh bảo vệ chủ quyền biên giới của Tổ quốc. Thu Giang mời quý vị và các bạn cùng thưởng thức ca khúc Pò Hèn, một sáng tác của nhạc sĩ Xuân Nhật, lời thơ của nhà thơ Cao Trần Nguyên để cảm nhận rõ hơn về thời khắc lịch sử này ngay tại chính đỉnh Pò Hèn, nơi biên giới linh thiêng của Tổ quốc. Cheers.